Bạn nghĩ đây chỉ là nước màu tím bình thường, nhỏ vài giọt vào, nó sẽ tự đổi màu. Đây là nước bắp cải tím, nhưng trong hóa học nó hoạt động như một máy phát hiện axit và bazơ. Khi gặp nước chanh có tính axit, màu tím chuyển sang hồng đỏ. Nhưng khi gặp baking soda có tính bazơ, màu lại chuyển sang xanh. Bắp cải tím chứa anthocyanin. Chất này đổi màu theo độ pH, nên nó có thể cho biết dung dịch đang axit, trung tính hay bazơ. Ở video dài, mình sẽ giải thích vì sao phân tử này đổi màu và cách biến nó thành thang đo pH tại nhà.